sấm cơ. 3 năm đau hạn chu kỳ, nhìn xem phong vũ gẫm suy chuyện đời. Hôm nay bão nổi nơi nơi, nguyệt hoàng nhật án thời cơ chuyển thành. Đông nam lục quốc bao quanh, khiến chú thất khỉ gian manh khó nàng. Búa liêm sẽ bước sang trang, nghiệp nhân vây trả năm tàn niên tai. Cờ hoa thượng thế khứ lai, vướng trong quỷ đạo thảm thay chu trồn. Vũ lê ngồi đứng buông chôn, thập cầu chủ quốc trung môn hộp đè. Nắp vờ cố giữ bờ tre, tre già ác hủy hủ gia chấp quyền. Đông tay nắm lấy cơ duyên, đưa chủ xả tội quy miền âm cung. Pháp nạn rồi sẽ cáo chung, hào quang lại sáng khắp cùng gần xa. Các con tiếng hũ trà hoa, tu thân độ chúng trừ ma cứu người. Xuân về hoa nở thêm tươi, nhất câu tâm niệm người người an vui. Chớ nôn nóng chớ buông xuôi, chờ xem thế cuộc dần trôi thuận lòng. Ngày nay chịu chút long đông, ngày mai thỏa chí tan bồng chim bay. Thời cơ nối tiếp đâu sai, biến thời ta sẽ định thời giáng lâm.